Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tận thế đế, người khác cướp vật tư. Nhà tôi mở công ty trang trí, kiếp trước xây nhà an toàn cho bạn trai, nhưng bị chặn lại bên ngoài nhà, cả nhà đều chốt đời này nhà an toàn, tôi chấm rồi. Tôi muốn ăn bít tết, uống rượu vang đỏ xem cặn bã bị thây ma đuổi theo. Vừa mở mắt ra, tôi đã trở lại 10 ngày trước ngày tận thế. Tôi không thể nào quên được khuôn mặt này. Màu bất phàm, đời trước để tôi sửa chữa nhà cho hắn ta. Còn chưa trả hết tiền, cuối cùng cả nhà tôi bị thây ma ăn thịt. Giờ khắc này, hắn ta đang giả vờ đưa cho tôi một bản phác thảo. Bé yêu, vì tương lai của chúng ta, anh muốn lập nghiệp làm chủ đề Home City, học hỏi từ công ty trang trí nhà em. Nhưng giây tiếp theo, tôi lại nghe thấy giọng của hắn ta. Dù sao thì tận thế cũng sắp đến rồi, mình không có ý định trả tiền cải tạo. Tôi mạnh mẽ ngẩng đầu lên, miệng màu bất phàm không hề nhúc nhích chút nào. Chẳng lẽ là tôi sau khi trọng sinh có thể nghe thấy tiếng lòng của hắn ta? Tôi cúi nhìn xuống, bản thiết kế cần bảo vệ cấp quân sự, hệ thống an ninh độc lập, phòng lưu trữ lớ. Không sai một chữ so với đơn hàng kiếp trước. Thì ra ngay từ đầu hắn ta không có ý định mang tôi theo. Trong lòng tôi đều là hận, trên mặt lại cười. Anh yêu à, phương án này của anh quá cơ bản rồi. Xây dựng nhà trọ phải có đặc điểm riêng chứ. Tôi đã đưa ra một kế hoạch đặc biệt sang trọng hơn. Đề nghị cái này, gói VIP tối cao này, cổng Titer, hệ thống lọc không khí, ngay cả dán cũng không thể vào được. Hắn ta sáng bừng cả mắt, cục cưng. Anh muốn cái này, nhưng anh hơi thiếu tiền mặt. Anh có đứng tên một ngôi nhà, thế chấp trước cho bố em, tháng sau sẽ bán đi, thanh toán đầy đủ ngay lập tức. Nhưng giọng nói trong lòng hắn ta lại là, quá tốt rồi, cô gái ngốc nghếch này của nhiên nào yêu đương. Chờ đến sau này, cái công ty đó lạnh rồi, số dư cũng không cần. Tôi mỉm cười, đưa hợp đồng thế chấp, hắn ta ký rất nhanh. Sợ tôi đổi ý, tôi lại nghe thấy tiếng lòng của hắn ta. Lại lừa được một nhà, bước tiếp theo là lấy căn nhà này đi vay tiền, chuyển hết vào siêu thị ở gần đó đi. Mà bất phàm chân trước vừa rời đi, tôi liền cười một tiếng. Khoảnh khắc tôi nghe thấy tiếng lòng của hắn ta, tôi đã thức tỉnh. Hóa ra thế giới này là một cuốn sách tích trữ ngày tận thế. Mà bất phàm là nhân vật chính, tôi chỉ là đá lót đường. Hắn ta trùng sinh và biết được tận thế đế, lợi dụng công việc gia đình của bạn gái nào yêu đương và cảm tình, bí mật tích trữ hàng hóa, sau đó thành lập pháo đài và thống trị thật mỉa mai làm sắc. Nhà tôi 3 thế hệ chuyên gia nhà an toàn cấp công nghiệp quân sự. Đời trước, cả gia đình chớt bên ngoài ngôi nhà an toàn do chính mình thiết kế. Điều kinh tởm nhất là sau tận thế đế, bố mẹ tôi và tôi quỳ xuống cầu xin hắn ta bán vật tư lại. Cầu xin hắn ta nhớ lại ngày xưa chúng tôi làm việc chăm chỉ, mà còn hắn ta lại đang ở trong phòng an toàn với một vài cô gái xinh đẹp, mở loa làm nhục tôi. Để tôi học tiếng chó sủa thì sẽ đưa đồ tiếp tế. Vì người nhà, tôi đã làm. Người đàn ông mà tôi từng yêu, nhìn tôi như rác vậy. Cô ý dẫn thay ma đế, làm cả nhà tôi sống sờ sờ bị cắn chớt. Tác giả tiểu thuyết còn ghi chú, câu chuyện bắt buộc cờ, làm nổi bật thủ đoạn rớt chóc của nam chủ. Nghĩ đến đây, tôi hận đến mức ghi móng tay vào lòng bàn tay. Màu bất phàm, đời này đổi thành anh làm phá hôi cần có trong kịch bản đi. Ngày hôm sau, tôi đưa người thợ đến hầm tránh bom. Không thể không nói, nơi trú ẩn mà Mao bất phàm chọn là một kho báu. Không chỉ có không gian tầng hầm rộng rãi, tường bê tông riêng, nó cũng đạt tiêu chuẩn bảo vệ cấp độ chiến tranh. Màu bất phàm vẫn còn diễn ở đó. Cục cưng à, em xem, làm thành nhà nghỉ chủ đề ngày tận thế tuyệt vời. Dưới lòng đất phải phân biệt khu vực sinh hoạt. Hắn ta thì thầm bên tai tôi, nhỏ giọng nói, bây giờ những người yêu thích sự sống còn của ngày tận thế có rất nhiều. Đây là một dự án lớn, diễn xuất cỡ này, nếu không phải có thể nghe được tiếng lòng của hắn ta, suýt nữa thì tôi lại tin. Cô gái ngốc nghếch này chắc không phát hiện ra gì đâu. Kế hoạch hoàn hảo, tôi giả bộ ngượng ngùng đẩy hắn ta ra, quay người nói với sư phụ phía sau, sư phụ, lắp pin năng lượng mặt trời khắp đồi núi nhé. Sư phụ trang trí bảng năng lượng vẻ mặt khó khăn. Cô chủ à, bên kia nhà máy sản xuất máy phát điện. Tôi lập tức quay sang Mao bất phàm, nắm lấy cánh tay hắn ta và lắc, giọng nói nũng nịu phát ngái. Anh yêu à, không phải anh nói đây là dự án cấp 10 triệu sao? Tiền đặt cọc chắc chắn không có vấn đề gì phải không? Đúng, bắt buộc mà. Sau khi hoàn thành, anh sẽ gửi cho em một phong bì màu đỏ lớn cho em nhé. Trong lòng lại đang nghĩ, trả tiền đặt cọc lại ít tiền đi rồi. Không sao, tôi sẽ đi lấy thêm một mấy ngày cải tạo này. Mấy chiếc xe tải ra vào. Bắt đầu là một chiếc xe tải đông lạnh khổng lồ, phía sau là một chiếc xe đông lạnh đầy thịt, 100 con lợn đông lạnh, 50 con cừu, 20 con bò. Mà bất phàm vẫn còn giả vờ tưởng tượng với tôi, tương lai mở Home City kiếm tiền, nói nơi này rộng, nhân tiện làm chút kinh doanh hàng đông lạnh. Nhưng trong lòng lại nói, chờ ngày tận thế đến, một miếng bít tết có thể làm cho Hoa Khôi ngoan ngoãn lên. Trước mặt bạn gái thực sự là tôi lại nghĩ về người phụ nữ khác. Ngay sau đó yêu cầu công ty lại gửi đến 3 xe thuốc đến, thuốc giảm đau, thuốc kháng sinh, thậm chí còn có mấy hộp thuốc dành cho trẻ em bên cạnh. Tôi cúi đầu và giả vờ kiểm tra bản thiết kế, trong lòng cười lạnh. Đột nhiên có một tiếng nổ ở cửa hầm tránh bom. Tôi nhìn lên, tên khốn đó xem ra mua cả nhà máy đóng hộp đến rồi. Trái cây đóng hộp, cá đóng hộp và 20 hộp thịt trưa. Tôi tiện tay lấy một hộp rau xanh đóng hộp lên. Ngoài ra còn có rau đóng hộp. Tôi lặng lẽ ghi lại tủ đông, thịt đông lạnh, thuốc đóng hộp. Những thứ này sớm muộn gì cũng sẽ được giải quyết. Mấy ngày nay nhà an toàn đang được cải tạo khẩn cấp.
Tôi đến giám sát như thường lệ, Mao Bất Phàm đột nhiên xuất ha. Hắn ta nở nụ cười dịu dàng, nắm tay tôi và nói, bé à, có thể đẩy nhanh tốc độ công trình không? Giọng hắn ta rất dịu dàng, nhưng trong lòng lại tức giận không chịu được. Chỉ còn 5 ngày nữa xác sống sắp đến rồi. Người phụ nữ này đang làm gì vậy? Cười không được. Hắn ta vội rồi. Đời trước, ngôi nhà an toàn được hoàn thành trước tận thế 3 ngày. Cả đời này, tôi quyết định trì hoãn thời gian xây dựng thêm 3 ngày nữa. Tôi thích nhìn hắn ta vội đến nhảy nhót, không thể không cười. Đếm ngược đến ngày tận thế còn 3 ngày, Mao Bất Phàm chạy đến với đôi mắt cấu trúc. Bé ơi, tại sao cổng công trình khẩn cấp vẫn chưa được lắp đặt? 3 ngày rồi, người phụ nữ này chắc chắn đang chờ mình mà. Hôm nay vốn là ngày hoàn thành theo kế hoạch, cánh cửa quan trọng nhất lại không có. Tôi chậm rãi khoanh tay. Bình tĩnh đi. Đừng kích động quá, trang trí sắp xong rồi. Tiền công trình có nên trả một phần rồi không? Các sư phụ đang chờ phát tiền đây. Sắc mặt của Mao Bất Phàm trở nên tái nhợt. Cưng à, em chờ thêm một chút, nhà bán xong sẽ chuyển tiền cho em ngay lập tức. Cho đến bây giờ hắn ta vẫn muốn lừa dối tôi. Tôi bắt đầu diễn. Giả vờ thở dài, hôm nay bắt buộc phải trả một phần, nếu không các sư phụ sẽ không làm việc. Cái cửa đó vẫn không để xây thì hơn. Tôi chỉ vào lối ra và mở lớ. Biểu cảm của hắn ta mèo mó, dùng điện thoại di động chuyển cho tôi một khoản tiền. Con à này, chờ thay ma đế, chờ cô quỳ xuống cầu xin tôi. Nhận được tin nhắn tiền đã được chuyển tới. Tôi lập tức nói với công nhân là các sư phụ đã trả lương rồi. Hãy chắc chắn rằng cổng được lắp đặt trong vòng 3 ngày nhé. Công nhân nhận được tia, ngập tràn sức lực, dưới sự hướng dẫn cẩn thận của tôi, cửa hợp kim ta tân chống đạn đã được hoàn thành trước khi tận thế đến một ngày. Mao Bất Phàm đến nghiệm thu. Tôi đã nói mật khẩu với hắn ta. Mật khẩu là sinh nhật anh, đừng quên thanh toán khoản còn lại. Hắn ta nở một nụ cười xấu xí, trong lòng lại ác độc nghĩ, khoản còn lại, kiếp sau đi. Kiếp sau à? Nhưng bản thiết kế ngôi nhà an toàn này là tôi vẽ đó, tận thế đế. Người khác cướp vật tư, nhà tôi mở công ty trang trí, kiếp trước xây nhà an toàn cho bạn trai, nhưng bị chặn lại bên ngoài nhà, cả nhà đều chết này, nhà an toàn này, tôi muốn ăn bít tết và uống rượu vang đỏ, xem tên cặn bã bị thây ma đuổi theo. Đếm ngược đến ngày tận thế còn 12 giờ, tôi chạy nhanh về nhà. Khóa cửa chống trộm, rèm cửa cũng được đóng kín, mẹ tôi cầm sẻng nồi, trên mặt toàn là dấu chấm hỏi. Tư thế này của con là bị chó đuổi theo à? Tôi thở hổn hển, so với bị chó đuổi còn thú vị hơn nhiều. Mẹ ơi, tối nay ngày tận thế sắp đến rồi. Đem 3 tờ giấy và đặt lên bàn ăn. Thiết kế hầm tránh bom, danh sách vật tư và cả hợp đồng thế chấp nữa. Tôi đã nói với bố mẹ, thảm cảnh đời trước bị thây ma xé sống. Nước mắt tôi trực tiếp chảy ảo ra như vỡ đê. Lần này tôi nói gì cũng phải bảo vệ gia đình mình. Tôi nói kế hoạch của mình. Bố mẹ, đêm nay Mao Bất Phàm sẽ đến quán bar. Trước sáng sớm hầm tránh bom không có ai. Đêm nay là cơ hội duy nhất để chúng ta có được ngôi nhà an toàn. Đúng rồi, còn một việc nữa phải làm bây giờ. Tôi đang ở trong nhóm của đội xây dựng Diệp Bất Hắc. Bắt đầu đánh máy. Các sư phụ, công ty Diệp Bất Hắc cho nghỉ khẩn cấp. Tiền lương đã được thanh toán. Mọi người lập tức mua số lượng lớn vật tư. Ở nhà chờ thông báo. Khoảnh khắc tin tức vừa gửi đi, trong nhóm đều là tiếng nói chất vấn không ngừng. Nhưng một lát sau chỉ còn lại đã nhận được. Cuối cùng còn có nhà thầu lão Trương gửi ghi âm đế. Nhà đầu, chú tin cháu. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Có thể cứu một thì cứu một đi. Tôi lập tức ngồi lại trước máy tính và gửi email cho cộng đồng. Nội dung email là thông tin cảnh báo ngày tận thế, ghi lại các khu vực có nguy cơ cao trong tương lai. Ngoài ra còn có hướng dẫn sinh tồn ngày tận thế. Ngoài ra còn có hộp thư của các phương tiện truyền thông lớn. Mẹ đặt đĩa trái cây lên bàn. Cái con bé này, miệng dao găm tâm đậu phụ. Tôi không nói gì cả, trong trái tim tôi, đây không phải sách. Mọi người ở đây đều thật sự tồn tại. Đếm ngược 6 tiếng nữa tận thế đế. Đúng 6 giờ chiều, điện thoại di động lập tức có rất nhiều tin nhắn ngắn gửi đến. Tiểu ngắn quốc phát sinh sự kiện ác độc, người cắn người. Vụ tấn công bất thường ở nước Mỹ Latin. Tôi bật ra khỏi ghế. Đến bên cửa sổ, bên ngoài thành phố Bất Hắc vẫn là ánh đèn rực rỡ. Nhưng tôi biết ngày tận thế sắp đến rồi. Tôi cố nén lại, dừng lại và điên cuồng làm mới vòng tròn bạn bè của Mao Bất Phàm. Đời trước, vào giờ này, hắn ta đi ra ngoài. Quả nhiên, 6 giờ rưỡi tối, trạng thái của anh ta đúng giờ cập nhật. Ảnh chụp màn hình là vị trí của VIP của quán bar. Caption là buổi cuồng hoan cuối cùng. Tối nay anh ấy sẽ ở đó và nữ chủ Liễu Như Yên gặp nhau rồi. Đếm ngược đến ngày tận thế còn 3 giờ, đêm tối dần buông xuống. Có tiếng còi báo động xuất hiện ở phía xa thành phố, nhưng nhanh chóng biến mất. Mẹ, chúng ta xuất phát thôi. Tôi khởi động xe, bên trong xe im lặng. Chỉ có tiếng tim của 3 người chúng tôi càng ngày càng nặng. Chiếc xe khó khăn leo lên đỉnh núi, lối vào hầm tránh bom dưới ánh trăng tối đen như mực. Lúc này Mao Bất Phàm hẳn là vẫn còn ở quán bar, tận hưởng cơn say cuối cùng của hắn ta đi. Tôi đang đứng trước cổng ta tân, ngón tay hơi run rẩy. Cánh cửa này là tôi tự mình thiết kế, hơn nữa các nhà thiết kế luôn để lại cho mình một cửa sau. Tôi thiết lập hệ thống mật khẩu kép. Bây giờ tôi đang ở trên bảng điều khiển. Nhập mật khẩu có thẩm quyền cao nhất, xác minh quyền số không được thông qua. Mật khẩu do Mao Bất Phàm thiết lập hoàn toàn không hợp lệ. Ngôi nhà an toàn ngày tận thế bây giờ đã thuộc về tôi. Khoảnh khắc chúng tôi chạy vào hầm trú bom,
Đèn khẩn cấp màu trắng lạnh tự động sáng lên trong một không gian trống rỗng, hàng núi vật tư. Dưới ánh đèn lấp lánh ánh sáng quyến rũ, thực phẩm đóng hộp, nước đóng chai, thuốc men, thậm chí còn có cả một bức tường vũ khí lạnh. Bố, mẹ, hai người nghỉ ngơi đi. Tôi đi thẳng đến bảng điều khiển, đặt ngón tay lên cái nút màu đỏ. Chính là bây giờ, nhấn vào với một tiếng cắn cơ học vang lên. Cánh cổng hợp kim nặng 5 tấn từ từ rơi xuống, ngăn cách hoàn toàn với tận thế ở bên ngoài. Trên màn hình điều khiển nhảy ra chữ lớn màu đỏ, hệ thống đã khóa, khởi động chế độ an toàn. Thời gian còn lại vô hạn, tôi ngồi sụp xuống ghế. Lần này cuối cùng cũng bảo vệ được họ. Tiếp theo đến giờ xem kịch rồi. Mà Bất Phàm không có ngôi nhà an toàn này, tôi xem anh còn làm cứu tinh của người khác như thế nào. Nơi trú ẩn tôi thiết kế có phòng thủ 2 lớp. Lớp ngoài là cửa hợp kim dày 20 cm, bên trong là kính chống đạn toàn cảnh. Có thể nhìn toàn bộ núi rừng 360 độ. Đời trước Mao Bất Phàm thích nhất là đứng ở đây, xem những người sống sót bên ngoài như những con ki. Còn bây giờ, hắn ta biến thành kiến để người khác thưởng thức. Không bao lâu sau, trong màn hình giám sát, một chiếc xe thể thao đã được sửa đổi lao về phía hầm tránh bom. Cửa xe mở ra, Mao Bất Phàm xuống xe trước, phía sau là 2 cô gái trang điểm đậm. Liễu Như Yên, người phụ nữ kiếp trước bắt tôi học tiếng chó sủa, còn lại là một khuôn mặt lạ. Đang liếc mắt nhìn nhau. Tên khốn này, trong lòng còn tính toán. Chỉ mang theo 2 người, tận thế bùng nổ, miễn cưỡng đủ dùng rồi. Mang vật tư ra, không sợ không có gái theo. Hắn ta nhìn thấy dấu xe trên mặt đất. Kỳ lạ, dấu xe trên mặt đất, có người đến đây, không thể nào. Lòng kiêu ngạo của nhân vật chính nào dễ dàng sụp đổ như vậy. Hắn ta xoay người vào vai tổng tài thâm tình, cười với 2 người phụ nữ. Chào mừng các bé cưng đến với thiên đường ngày tận thế. Liễu Như Yên vặn eo xuống xe, cố tình đụng vào người phụ nữ kia. Anh Bất Phàm, thương tôi nhất. Người phụ nữ kia đảo trắng mắt, giả vờ cái gì? Cái mặt này của cô sửa đến mức mẹ cô cũng nhìn không ra. Mà Bất Phàm giả vờ ôm 2 người họ. Đừng làm ồn nữa, các em đều là cục cưng bé nhỏ của anh. Trong lòng lại cười to sảng khoái. Các người càng tranh giành, tôi càng vui. Hắn ta đắc ý đi tới trước cửa, nhập dấu vân tay, xác minh đầu tiên thất bại. Nụ cười của Mao Bất Phàm lập tức đông lại. Hắn ta không tin, cố chấp nhập mật khẩu, nhưng nhận được lời nhắc rằng quyền vào cửa đã bị hủy bỏ. Đúng lúc này, Liễu Như Yên tiến lên làm nũng. Anh ơi, người ta sợ bóng tối. Mao Bất Phàm mạnh mẽ quay đầu lại và tát Liễu Như Yên một cái. Liễu Như Yên đi sang một bên, nước mắt đong đầy mắt nhưng không dám rơi xuống. Dù sao cũng là đêm khuya ở ngoại ông. Cuối cùng Mao Bất Phàm sắc mặt xanh trắng. Lấy điện thoại ra. Màn hình điện thoại của tôi sáng lên, là điện thoại của nam chủ Mao Bất Phàm gọi đến. Tôi từ từ nhấn lao ngoài. Bé à, hệ thống nhà an toàn có bị nhiễm virus không? Làm sao anh không có quyền mở vậy? Có cách nào khác vào được không? Nhưng tiếng lòng của hắn ta lại không dễ nói chuyện như vậy. Diệp Bất Hắc, tốt nhất là không phải do nếu cô không làm. Ông đây sẽ trời chết tận thế đế. Người khác cướp vật tư, nhà tôi mở công ty trang trí, sao cửa không mở được? Có phải là bị hỏng rồi không? Ngoài cửa có tiếng đập cửa điên cuồng, nhưng tôi lại cười rất vui vẻ trước màn hình camera giám sát. Cửa không có bị hỏng, chỉ là mật khẩu sai thôi, không có dự phòng. Nơi trú ẩn là của tôi. Khuôn mặt của Mao Bất Phàm trên màn hình lập tức biến dạng, nhưng giây tiếp theo lại chuyển sang biểu cảm dịu dàng. Bé à, không phải đã nói là sau khi anh bán nhà xong sẽ trả khoản còn lại sao? Bình tĩnh. Cái nào yêu đường này chắc hẳn đã hiểu lầm điều gì đó. Trước tiên cứ để cô ta mở cửa. Sắc sống đang đến, không thể bị nhốt ở bên ngoài. Suy nghĩ trong lòng hắn ta bại lộ, tôi trực tiếp trợn trắng mắt. Sắc sống sắp đến rồi, hắn ta vẫn còn muốn lừa dối tôi. Vậy thì đừng trách tôi nhắc hắn ta xem điều 37 của hợp đồng. Quá hạn không thanh toán số dư, nơi trú ẩn sẽ thuộc về công ty trang trí. Giờ phút này, cuối cùng hắn ta cũng phản ứng lại. Giấc mơ đế vương thống trị ngày tận thế của hắn ta đã tan vỡ. Không ngờ, cả người hắn ta đột nhiên nhào vào mặt kính chống đạn. Biểu tình hối hận. Tiểu Diệp, có phải em ở trong đó không? Mở cửa ra đu, anh chỉ yêu mình em thôi. Cho anh vào đi. Giọng hắn ta run lên, tiếng nói cũng đầy hoảng sợ. Cùng lúc đó, ở xa xa mơ hồ truyền đến tiếng kêu thảm thiết. Càng ngày càng gần, nhưng tôi chỉ cúp máy. Quay người đi về phía chiếc giường lớn mềm mại. Bạn biết đấy, khu vực sinh hoạt dưới tầng hầm này được xây dựng theo tiêu chuẩn khách sạn hàng đầu. Giấc ngủ này đặc biệt ngon. Ngày mai chuẩn bị cho ngày tận thế. Ngày đầu tiên của ngày tận thế, một người đàn ông say rượu trên đường đột nhiên gặm cổ bạn đồng hành. Người bị cắn co giật ngã xuống. Vài phút sau đứng bật dậy, mắt đe, phản ứng chậm chạp, trong cổ họng phát ra tiếng gầm gừ. 3 giờ sau, toàn bộ thế giới mở chế độ khẩn cấp. Điện thoại của tôi liên tục rung lên, tất cả đều nổ tung. Vừa tan ca, đồng nghiệp bỗng biến thành thây ma. Có ai ngờ được tận thế đến rồi, có phải không cần trả nợ thế chấp nữa không? Chồng tôi đột biến rồi. Quản lý vẫn đang gặp khó khăn để gửi thông báo. Xin mọi người bình tĩnh, nhưng không có gì hiệu quả cả. Có vẻ như hàng trăm email cảnh báo tôi nặc danh gửi đi, rốt cuộc vẫn không thay đổi được gì. Trong nhóm nhà thầu trang trí thì rất vui vẻ. Nhờ có bà chủ Tiểu Diệp bảo phải tích trữ vật tư, vợ tôi đang ngủ với cái hộp. Ai chạm vào thì chết. Tôi nhìn những lời này, yên tâm rồi, đây là mùi thơm của bít tết tiêu đen.
Đến giờ ăn rồi, mẹ đang nướng bít tết. Con gái, mau đến. Hôm nay chúc mừng việc dọn dẹp nhà cửa. Bố còn đỉnh hơ. Trực tiếp đặt bàn cờ vây ở phòng khách. Gọi một cách hoa mỹ là ngày tận thế cũng phải vun đắp sở thích. Đời trước, lúc này tôi đang ở bên ngoài bị thây ma đuổi theo chạy. Còn ma bất phàm thì ở trong phòng an toàn. Giờ tôi đang ở ngôi nhà an toàn. 5 tháng yên tĩnh, cứ như thế, tận thế đã đến được 1 tuần rồi. Mạng vẫn còn hoạt động. Mỗi ngày tôi đều đọc tin tức mới, nhìn thế giới bên ngoài sụp đổ từng chút một, siêu thị bị cướp phá. Một gói bánh quy trên chợ đen có thể đổi được 10 sợi xích vàng, và tiền giấy đã trở thành giấy vụn từ lâu rồi. Thỉnh thoảng tôi cũng nghe được tiếng lòng của ma bất phàm. Tên khốn kia vẫn còn sống ở khu trú ẩn thời tận thế. Đời trước, đám côn đồ mà hắn ta luôn miệng nói muốn tiêu diệt. Đây có phải là cái gọi là hào quang của nhân vật chính không? Tận thế bất ngờ đế, có vật tư dự trữ trong tay, trực tiếp biến thành Trần Hạo Nam của thời tận thế. Ngay cả khi thế giới bị hủy diệt, hắn ta vẫn có thể sống khỏe mạnh. Tin nhắn trong nhóm UI chắc ngày càng ít đi. Nhóm chủ sở hữu bất động sản ngày hôm qua vẫn còn chỉ còn lại một vài tin nhắn cầu xin sự trợ giúp. Những hình đại diện từng sống động đó, từng cái một, không bao giờ xuất hiện nữa. Tôi đứng ở lối vào hầm tránh bom, kéo rèm che và nhìn ra ngoài. Phía xa chỉ có những chiếc xe hơi bị lật trên mặt đất. Thỉnh thoảng có thể nghe thấy tiếng hét chói tai ở phía xa, nhưng sẽ sớm bị tiếng gầm của thây ma nhấn chìm. Tôi rút xuống tầng hầm, nhìn vào số vật tư chất bên trong, bỗng nhiên cảm thấy yên tâm rất nhiều. Nửa tháng sau ngày tận thế, tôi đang vuốt ve chú mèo không biết từ đâu chui vào. Cảm giác tuyệt vời. Đột nhiên, điện thoại bỗng kêu lên như điên. Ma bất phàm bỗng gửi tin nhắn đế. Diệp, một tiếng nữa mau mở cửa, nếu không lao tử trực tiếp san phẳng chỗ trú ẩn của cô. Ngoài ra còn có một bức ảnh HD, hàng chục chiếc xe hỏng đã qua sửa đổi bao vây nhà tôi. Bên cạnh còn có một cái máy ủi lớn dính đầy thịt vụn không rõ. Vài tên côn đồ cầm dao, súng và gậy kiêu ngạo đứng đó. Vị trí Si đương nhiên là nam chủ của chúng ta, mà bất phàm. Dáng vẻ như ông đây là người đỉnh nhất thiên hạ. Mày ui, súng ống, còn không đủ dọa cô ta sợ té ra. Lát nữa cửa vừa mở ra, phải lấy mấy cân thịt bò rồi ngâm nước nóng tắm. Ở góc ảnh còn có người quen Liễu Như Yên, nữ chủ kiếp trước. Bây giờ bị ném lên nóc xe như một con búp bê rẻ rách, ánh mắt trống rỗng, biểu cảm vô hồn, tuyệt vọng, nghe mà bất phàm tự tin đến mức bùng nổ. Tôi gần như muốn cười phu, muốn ăn thịt, muốn tắm nước nóng. Nghĩ thật đẹp, hôm nay chị đầy sẽ cho các người biết thế nào là tham dại đến tầng 1 của hầm tránh bom, 10 vững sau kính chống đạn, mở một chai là phát 582. Sau đó lấy dao và nĩa, cắt miếng thịt bò bít tết mẹ vừa chiên xong, sốt vào dầu, bít tết ớt đen thơm đến bay đi hài dặm, gửi đến các bạn ngoài kia. Thực hiện một chương trình phát sóng trực tiếp, quả nhiên, hàng chục đôi mắt bên ngoài kính lập tức chuyển sang màu xanh. Nhìn chằm chằm vào miếng thịt bò ở trên đĩa của tôi, môi của Liễu Như Yên run lê, hai mắt sáng ngời, mặt của Mao Bất Phàm trở nên vặn vẹo, mở miệng chửi thề. Người phụ nữ này tuyệt đối là cố ý, bít tết trông rất thơm đó, tất cả vốn đều là của mình. Đợi đến khi mình vào là lúc cô ta phải khóc. Mệt mỏi rồi, Mao Bất Phàm và mấy người cơ bắp phát triển của há tiểu đệ không có đầu óc thì thầm vài câu. Mắng cũng vô dụng, lái xe ủi phá hư cái cửa này cho ông đây. Một lát sau, tiếng động cơ ồn ào tiến tới. Chiếc xe ủi đất bị hỏng treo đầy những mảnh xác của thây ma, lắc lư tiến tới. Ôi, muốn đâm hỏng cửa. Ý tưởng rất hoang dã, tiếc là không có nào. Tôi lắc chiếc ly trong tay, ngồi xem kịch. Tuy gọi là hầm tránh bom nhưng lại siêu pháo đài được hàn vào đá núi. Vỏ ngoài là hợp kim tatan quân sự. Chiếc xe ủi đất chất tiệt kia càng ngày càng gờ, sảng đập vào cổng hết lần này đến lần khác. Hiệu quả gần như bằng không. Đập vào cửa nửa ngày còn không có một vết chảy xước. Tình huống gì vậy? Cửa kính này sao cứng thế? Không thể nào, mình cầm kịch bản trọng sinh. Chuyện không nên như vậy, xe ủi đất sắp hết xăng rồi, sao cửa vẫn chưa mở? Tiếng lòng của Mao Bất Phàm hoàn toàn phá vỡ, nhìn thấy hành động thất bại. Xe ủi đất lại sắp hết xăng rồi, mặt Mao Bất Phàm đen như đáy nồi. Sau đó, phong cách bỗng bắt đầu thay đổi. Mao Bất Phàm đối mặt với giám sát, bắt đầu màn trình diễn tình cảm buồn nôn của hắn ta. Tiểu Diệp, anh sai rồi. Không nên nợ tiền công của gia đình em. Nhưng anh làm BFU là vì tương lai của chúng ta. Tha thứ cho anh một lần đi. Trong lòng thì lại có suy nghĩ khác. Cứ như vậy trước, dụ cô ta mở cửa, tiến vào rồi nói. Diễn xuất như vậy thật là cay mắt. Tại sao kiếp trước tôi lại tin vào những lời này? Cuối cùng xe ủi đất hoàn toàn ngừng hoạt động. Thấy tôi không có phản ứng gì, mà Bất Phàm và đám đàn em hỗn hợp của hắn ta chỉ có thể chửi thề, lấy chiếc xe nát bét và biến đi. Nhưng trước khi đi, hắn ta vẫn còn không quên thề. Cứ đợi đó, ông đây biết đường vào hầm bí mật, chắc chắn sẽ trở lại. Lần sau cô sẽ không may mắn như vậy đâu. Mật đạo gì? Nhà an toàn của tôi, còn có lối vào mà tôi không biết sao? Mèo con lẻn vào buổi sáng. Chẳng lẽ là chui vào từ cái đường hầm bí mật kia sao? Đường hầm bí mật ở đâu? Tôi gần như dán mặt vào tường. Dùng đèn pin liên tục quét qua mỗi lỗ thông khí. 1 lần, 2 lần, 3 lần nhưng không có gì. Lúc này điện thoại bỗng đổ chuông. Một nhóm trò chuyện của công ty cải tạo hầm ngầm an toàn bỗng bật lê.
Bên trong toàn là những người tự xưng là người quen, hàng xóm, trực tiếp nhắm thẳng vào tôi. Mà Bất Phàm, đây chính là ám chiêu của anh à? Một người có avatar bụng bia avatar phát biểu trước. Diệp nha đầu, chúng tôi đều nhìn cháu từ bé đến lớn. Ngay tận thế rồi, cháu cũng không thể quên chúng tôi. Sau đó dì Trương cũng nhảy ra bảo. Ngữ điệu phải nói là nghẹn ngào. Tiểu Diệp, tiểu bảo nhà dì mới 7 tuổi. Sốt đến 40 độ rồi. Chờ đã, tôi nhớ rất rõ. Con trai của ông ấy năm ngoài mới tốt nghiệp đại học. Tôi còn thích lướt vòng kết nối bạn bè nữa. Ngay tận thế còn có thể cải lão hoàn đồng à? Một liên kết tin tức đột nhiên bật lê. Nữ giám đốc của một công ty trang trí chuyên xây dựng nhà an toàn bỏ mặc người già, trẻ con gặp họa là hình của tôi đang cầm bản thiết kế, trên đầu gắn sừng quỷ. Khu bình luận lập tức biến thành nơi giảng dạy đạo đức. Từng người một đứng trên đỉnh cao chỉ trỏ chỉ vào tôi. Nhưng không bao giờ nói rằng thứ họ thực sự muốn là vật tư. Dù sao ăn xin còn phải lập bia tưởng niệm là đức tính truyền thống. Lúc này mà Bất Phàm cũng trồi lê. Cô ta dễ bị bắt cóc đạo đức nhất, cho họ gây rắc rối là được rồi. Giọng điệu đắc ý đó, dường như đã nhìn thấy được cảnh tôi quỳ cầu xin tha thứ. Thật sự nghĩ rằng tôi là thánh mẫu à? Tôi cười nhạt, bắt đầu gõ bình luận. Chiều hôm nay tôi sẽ phát bánh quy né. Trong nhóm lập tức thay đổi hướng gió. Tôi biết Tiểu Diệp là người hiểu chuyện nhất mà. Không uổng công chúng tôi thương cháu. Tôi tắt nhóm trò cha, ngón tay lướt qua bảng điều kỳ. Hệ thống tấn công của ngôi nhà an toàn được kích hoạt. Nếu họ đã thích diễn xuất như vậy thì cứ để họ diễn cho đủ đi. Bên ngoài kính chống đạn, bên ngoài tự xưng là hàng xóm của tôi, người quen biết của tôi, nhìn chằm chằm vào mọi thứ trong ngôi nhà an toàn. Thậm chí có người còn dùng gạch, ống thép và cả diều bắt đầu đập vào cánh cửa kim loại. Tiếng lòng của Mao Bất Phàm cũng kịp thời xuất ha. Càng ồn ào càng tốt. Chờ Diệp Bất Hắc xong đời rồi, mình sẽ đi qua lối đi bí mật và tiếp quản ngôi nhà an toàn. Hắn ta quả nhiên muốn tranh quyền sở hữu. Tôi phải giải quyết chuyện trước mắt ngay lập tức. Tôi đã kích hoạt hệ thống trao đổi. Cửa nhỏ phía trên cổng kim loại mở ra. 10 phần bánh quy nén được đưa ra ngoài. Mấy người đàn ông mạnh mẽ dẫn đầu nhìn thấy điều này, lập tức dùng ống thép chặn khe cửa lại. Cửa bị kẹt rồi, mau xông vào lấy hết. Ha ha, thì ra không phải là ăn xin, là muốn trực tiếp cướp nhà. Tôi cười chế nhạo nhấn một nút, cạch một tiếng. Luồng điện áp cao láp trên cửa tức thời thông qua ống thép, đánh ngất một vài người đàn ông mạnh mẽ. Cả ngọn núi rơi vào yên tĩnh. Tôi mở la. Giọng nói lạnh lùng, tôi không thích màn trình diễn vừa rồi. Bây giờ quy tắc là lấy vàng đổi thức a. Đám đông lập tức náo động. Một người đàn ông mặc vest tháo đồng hồ vàng ra, ném vào cổng trao đổi để kiểm tra. Đèn xanh nhấp nháy, đi một tiếng. Khay phun ra một hộp vật tư. Người đàn ông lấy bánh quy rồi bỏ chạy. Những người khác còn chưa kịp phản ứng, chỉ thấy xa xa có thây ma đang chạy đế. Cuối cùng đám đông kêu lên rồi nhanh chóng bỏ chạy. Tôi nhìn cảnh tượng hỗn loạn bên ngoài, không ngờ tôi vẫn đi lê. Con đường giống như kiếp trước. Không còn cách nào khác. Ở tận thế, lòng tốt là thứ xa xỉ. Các quy tắc được đặt ra bởi kẻ mạnh. Lúc này tiếng lòng của Mao Bất Phàm truyền đế. Mẹ nó, cái cửa hầm bí mật này sắp làm ông bụi ra thì vẫn toàn là bụi. Tiếng ho dữ dội xen lẫn tiếng hít thở khó khè. Phía trước có gió, sắp đến rồi, sắp đến ống thông gió chính rồi. Tôi đứng bật dậy. Điện thoại rơi xuống đất cũng không quan tâm. Hắn ta đã sắp mò đến rồi. Hơn nữa, gần như bên tai, nhưng đó là lỗ thông hơi nào. Meo meo, một tiếng mèo kêu chói tai từ phòng chứa đồ truyền đế. Khi tôi chạy qua, mèo con đang điên cuồng dùng móng vuốt cao vào. Một lỗ thông hơi bị những thùng hàng che khuất ở trong góc. Hàng rào đang rung lên nhẹ nhẹ, các cạnh kim loại nhanh chóng có cho bụi rơi xuống. Chính là nó, tôi giỏng tai lắng nghe. Nghe thấy tiếng động nhỏ và thở hổn hển bên trong. Còn hơn 100 mét nữa là hệ thống thông gió chính. Giọng nói của Mao Bất Phàm rất rõ ràng. Không kịp nữa rồi, tôi nhặt tấm hợp kim và 11 măng khô nhanh lên. Động tác nhanh chóng lấp đầy lỗ thông gió. Trong tiếng đinh đinh đang đang, lỗ thông hơi đã được niêm phong hoàn toàn, nhưng thế vẫn chưa đủ. Tôi chạy đến bên bảng điều khiển, nhanh chóng vận hành hệ thống khẩn cấp để hạ xuống cổng xuống. Toàn bộ hệ thống bí mật quét điểm truy cập, kích hoạt chế độ xác định mục tiêu tấn công. Một tiếng vang lê, toàn bộ ngôi nhà an toàn rung lắc dữ dội. Bức tranh treo trên tường rơi xuống đất. Ngay sau đó, một loạt âm thanh sụp đổ vang lên bên dưới lòng đất. Cứu mà, cứu! Sau đó hoàn toàn yên tĩnh. Tôi đứng yên tại chỗ, chỉ nghe tiếng tim mình đập thình thịch bên tai. Tiếng lòng khiến người ta khó chịu đó cuối cùng cũng biến mất. 2 tháng sau, thế giới bên ngoài đã đổi chủ từ lâu rồi. Xác sống, thú biến dị, chọn bất cứ thứ gì đều có thể lấy đi mạng sống của con người. Và ngôi nhà an toàn của tôi lại trở thành cửa hàng chào đổi hàng hóa quan nhất ở thời tận thế. Những viên kim cương từng được đặt trên bản đấu giá nổi tiếng, bây giờ chỉ đủ để đổi nửa cái bánh quy nén. Nhưng hôm nay trong đội giao dịch có một bất ngờ xuất ha. Một người đàn ông đầy cơ bắp đi đến bên tấm kính chống đạn, ném qua một túi niêm phong chống thấm nước, đổi 7 phần vật tư, tin tình báo điểm yếu cốt lõi của một số điểm tập trung lớn. Ngoài ra còn có thông tin hành động tiếp theo của họ. Trong những ngày tận thế, thứ này hiếm hơn vàng. Ném vào đi. Giao dịch tiến hành gọn gàng, quay lại phòng điều khiển, tôi cắm chip mã hóa vào.
Màn hình lập tức xuất hiện bản đồ, điền dữ liệu chính như danh sách vật tư. Khi tôi phân tích, một vài dòng chữ màu huỳnh quang bỗng xuất hiện trên không. Nữ chủ thật giỏi, tôi thích cốt truyện này. Các ngón tay của tôi cứng đờ trên bàn phím. Thật buồn cười, để một người phụ nữ sở hữu cả một căn nhà an toàn có não à? Người đàn ông cơ bắp có phải là điểm báo trước không? Tác giả mau cập nhật tập mới đi. Tôi từ từ nhìn lên, cho nên tôi chỉ là nhân vật hoạt hình.